Nhưng mà mình không báo giá cao hơn được. Thế thì tao phải làm mấy bạn. Thôi Làm cần gì con này cho nó tốn tiền. tốn, nhưng mà mình để bớt một con đi, cái mã này Cái này là chênh nhau với bao nhiêu? nếu mà thẳng thừng trong lắc thì nó chỉ triệu 3 với triệu 8 5 lắc, nhưng mà đấy là thẻ 128 GB. Cháu ơi, ra Trần An với Tạm đi. Thôi Hay đây chú nó có một con nhìn ngược lại, ngược ra cửa để tôi lắc cho nó, con đấy nó đỡ ngược sáng. Năm nay khai trương bán rồi. cháu ơi, đều thẻ 64 hết à? Đều thẻ 64 hết à? Con này cũng 64 à? Vâng. Cho 128 vào. 3 con à? Hiện tại là 3 con. 64 hết nhá. Hay như nào? Con đấy 64 xong để lưu thông chuyển động nhé. Con 4K.